Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập 14 Tận Thế và Hội Long Hoa. Cảm thương trần hạ gái trai, ra bài giáo thiện khỏi tai nạn sầu. Bây giờ còn giấu chi đâu, từ đây riết tới không lâu mà chờ. Vâng, tới chương 14 Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đà giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Xin quý vị cùng các bạn một đăng ký và rung chuông để xem những tập tiếp theo của Tận Thế và Hội Long Hoa. Chương 14, Đức Phật Thầy Tây An mà dân chúng ở miền Tây Nam Việt đều biết chỉ là một kiếp trong nhiều kiếp của Đức Phật Thầy. Theo sự hiểu biết của chúng tôi thì Đức Phật Thầy còn nhiều kiếp nữa như Đức Phật Trùm Xà Toán, Đức Bổn Sư ở núi Tượng, Đức Phật Thầy Tây An ở núi Sam, ông Sư Vải Bán Khôi ở Cao Miên, và gần đây Đức Giáo chủ Hòa Hảo tôn chỉ đạo của Đức Phật Thầy là vì Phật Thích Ca tu theo phép vô vi, nên thế ít chú trọng về mặt hữu vi. Vì thế mà ít thấy lưu truyền sấm giảng, hoặc giả nhờ môn đệ kết tập chân cũng vì thoát lạc mà không còn. Ngày nay chỉ thấy lưu truyền quyển sấm giảng người đời của ông Sư Vải Bán Khôi là còn được đầy đủ. Cho nên về đề tài hiếu đạo của Đức Phật Thầy không thể vin vào đâu hơn bút tích của ông Sư Vải Bán Khôi. Chắc sao cũng có người hỏi làm thế nào để biết ông Sư Vải Bán Khôi là chuyển kiếp của Đức Phật Thầy. Có 3 bằng chứng có thể tin được. Phần điều 1, theo những lời của các môn đệ gần Ngài kể lại hay được ngay Ngài giảng dạy. 2, theo quyển sấm giảng người đời của Ngài có nhiều đoạn Ngài đã bộc lộ như: thương dân, dân nói đã hết lời, tôi nay thế vị thế lời Thích Ca, hoặc như tôi nay vâng lệnh Phật trời, rao cho thiên hạ dưới đời đặng hay. Chỉ có Đức Phật Thầy mới dám xưng như thế. Lời 3, theo sấm giảng của Đức Giáo chủ thì Hòa Hảo có chỗ cho biết: ở Cao Miên vì mến Tần Hòn, trở về mau đặng có sửa sang, cho thiện tín được rành chân lý. Mấy câu này đủ ám chỉ về ông Sư Vải Bán Khôi. Và chính trong sấm giảng ông Bán Khôi cũng có viết: tôi đâu mà có yên thân, bây giờ trời Phật biểu tôi sang tầng. Mến là mến nghĩa hòn lân, thương là thương lấy vạn dân mắc nàng. Cứ theo 3 bằng chứng trên đây, không còn ai chẳng nhìn nhận ông Bán Khôi là chuyển kiếp của Đức Phật Thầy. Phương chi giữa Đức Phật Thầy Tây An, Đức Phật Trùm và ông Sư Vải Bán Khôi vẫn có sự đồng nhất, hay xuân khùng xuân điên để đối lại người đời ưa xuân danh lanh, xuân khôn và đường tội ác. Mặc dầu là xuân khùng điên, nhưng mà thứ không điểm của Phật tỏ thấu cơ hiền trong sấm giảng người đời. Ông Bán Khôi đã xuân khùng. Khùng là khùng Phật khùng trời, cho nên khùng biết việc đời hết trơn. Và xuân điên, điên là điên Phật điên Thầy, chẳng sợ ai rầy nên nói cù nhây.
Các Đức Phật Thầy Tây An, Đức Phật Trùm và Đức Giáo Chủ Hòa Hảo vẫn thường xưng như thế. Hai, hay giả dạng khi trẻ khi già, khi kẻ ăn mày đi hóa độ chúng sanh, thức tỉnh người đời. Ông Bán Khôi có viết: hết trẻ rồi tôi lại già, hết già tới trẻ ai mà có hay. Hoặc là Phật còn giả kẻ ăn mày, ai mà biết đặng kẻ này thiệt hơn. Ai có ở miền Hậu Giang đều thường gặp những trường hợp Đức Bổn Sư, Đức Phật Thầy Tây An giả dạng đi cứu nhân độ thế. Cái lời giáo truyền của Đức Phật Thầy Tây An, Đức Phật Trùm, ông Sư Vải Bán Khôi và sau này Đức Giáo Chủ Hòa Hảo vẫn giống nhau. Nhận định huyền cơ cùng tiên tri hậu vận không có chỗ nào khác nhau. Bởi thế, đọc quyển Sấm Giảng Người Đời của ông Sư Vải Bán Khôi, ta có thể hiểu tôn chỉ đạo của Đức Phật Thầy. Ta có thể nói quyển Sấm Giảng Người Đời đại diện cho tư tưởng cùng quan niệm của phái Phật Thầy. Như vậy, trong tình trạng thiếu sót tài liệu như hiện nay, ta có thể bằng vào quyển Sấm Người Đời của ông Bán Khôi để hiểu Đức Phật Thầy nói gì về tận thế và hội Long Hoa, cũng như quyển Đại Thừa Chân Giáo của Cao Đài Giáo, quyển Sấm Giảng Người Đời của ông Sư Vải Bán Khôi, cùng mở đầu bằng những đánh thức người đời rằng đời Hạ Ngương đã đến. Hạ Ngương giáp Tý bằng nay, cơ trời đã đến lập đời Thượng Lai. Và từ đầu chí cuối, danh từ Hạ Ngương vẫn được lặp đi lặp lại mãi. Ý chừng muốn nhấn mạnh cho người đời luôn luôn để ý, Hạ Ngương nay đã đến rồi, minh hoàng cầu lập đời Thượng Ngương. Với câu sau Hạ Ngương tuất khởi đổi dời, Ngọc Hoàng hội nghị lập đời Thượng Ngương. Cứ như ba câu vừa dẫn đủ cho ta thấy rằng sự nhận định của ông Sư Vải Bán Khôi không khác với Cao Đài Giáo về luân lý tam ngương thời Hạ Ngương. Sở dĩ sắp mãn là để lập lên đời Thượng Ngương, rồi cứ theo luật tuần hoàn sẽ bước qua thời kỳ Trung Ngương để lọt xuống thời kỳ Hạ Ngương. Và luật tuần hoàn cứ thế diễn tiến mãi. Nay thì thời cơ đã mỏng manh, Hạ Ngương như sợi chỉ mành, sao không tu niệm tranh giành làm chi. Và ông Sư Vải Bán Khôi dám quả quyết rằng cơ trời đã dĩ định. Đời này như nước cờ còng, nói cho già trẻ giữ gìn tu thân. Xem qua xét lại mấy lần, cơ trời định chắc không làm bớ dân. Bởi thế mà ông không ngần ngại truyền rao cho ba tánh đặng tường, kinh này rốt việc rốt đời bớ dân. Thời cơ đã mỏng manh, cơ trời đã định, nhưng đã gần chưa, và do đâu biết rõ sẽ đến. Những điều báo trước đời đã tới. Ông Sư Vải Bán Khôi không ngần ngại và cho biết đời đã cận lắm rồi. Quả cảm thương Trần Hạ nên ông không còn giấu nữa. Cảm thương Trần Hạ gái trai, ra bài giáo thiện khỏi tai nạn sầu. Bây giờ còn giấu chi đâu, từ đây riết tới không lâu mà chờ. Nhưng sợ người đời vì chờ quá lâu nên đâm ra nghi ngờ, nên chi ông khuyên và quả quyết
Trẻ già đừng có nghi ngờ, việc đời ngó thấy bây giờ tới đây. Đã biết rằng đời hạ ngương sắp mãn, nhưng do đâu biết đời đã tới. Ông sư vải bán khôi biết hai việc. Một việc xảy ra ở cõi tục phàm và một việc xảy ra ở cõi trời. Về cõi đời thì con người một ngày một trở nên hung ác, tranh giành, cướp giật, chém giết lẫn nhau, không còn thờ kính Phật trời, nể kiêng cha mẹ. Nói tóm lại, những điều gồm trong hai nhân tố: đời sống vật chất lẫy lừng và đời sống tinh thần đạo đức suy đồi, cũng như thấy trong 4 lý do của cơ tận diệt mà Cao Đài giáo đã đưa ra. Cơ tận diệt ấy còn biểu hiện bằng những điềm trời, cũng như Chúa Giêsu đã tiên tri ông sư vải bán khôi biết trước rằng: mấy trời mở hội đăng khoa, 13 tháng 9 trời ra một điềm. Trời chiều mây lặng gió im, giờ thông trời mới nổi lên rõ ràng. Điều hiện ba sắc tam quang, sắc đỏ, sắc vàng lại với sắc xanh. Rồi ông kết luận nói cho già trẻ đặng tàn: việc đời gần chớ, không xa mà chờ. Phật trời chiếu rõ tri cơ, có nghe không ép, làm ngơ không nài. Về điểm này, theo lời của một vài ông kỳ lão kể lại, những người cùng thời với ông sư vải bán khôi đều mục kích rõ ràng. Nhờ đó họ tăng trưởng đức tin, một dạ tinh tấn tu hành. Nhưng muốn cho người đời nhận thức một cách thực tế hơn, ông sư vải bán khôi chỉ cho người đời để ý về thời tiết đã đổi xoay. Đời đã tận thế vậy mà, mùa nam gió bắc, đương thời đông thời gió tây. Mấy trời nay đã đổi xoay, công danh có một, hội này mà thôi. Đó là những điều xảy ra trong cõi tục phàm, Ngài ra cơ tận diệt. Theo ông sư vải bán khôi, còn nằm trong quyển định đoạt ở cõi trời, và chỉ có các đấng Phật tiên mới được rõ. Điều này ngoại trừ người có tôn giáo không thể hiểu nổi. Ông sư vải bán khôi cho biết rằng cõi trần khi để Phật tiên, cứ theo vụ việc kêu dèm liên miên. Du thần tuần mãn chép biên, ghi tội ghi phước dưới miền trần gian. Mãn trăng sổ nạp một lần, thiên đình hội nghị phân tường hiền trung. Sổ kia soạn chép vân trung, tội nhiều phước ít khó dung cho trần. Cứ theo kinh Phật thì cõi trời tức là Nam Thiên Bộ Châu, cùng 3 châu nữa tức là Đông Thắng Thần Châu, Tây Ngưu Hóa Châu và Bắc Cu Lộ Châu, đều được đặt dưới quyền trưởng quản Đức Ngọc Hoàng Thượng Đế. Chính Ngài nắm luật thưởng phạt, nhưng các luật ấy sở dĩ cũng có nơi người trần. Hễ có người tạo nên một thì chịu quả nấy. Ngài chỉ giữ địa vị như một vị điểm thẩm phán, mà thi hành luật cứ theo bản thượng tấu của các du thần thì dương trần ít kẻ kính thành, mãn cho làm dữ, việc lành bỏ đi. Tội ác của người trần kẻ không xiết và không thể tha thứ được. Tội dữ thiệt đã vô ngần,
xem trong kinh sổ khó phần thứ tha. Vâng, thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long xin kết thúc tập 14. Xin quý vị cùng các bạn một đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập Sách Cũ, Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin đa tạ và xin cảm ơn.